Thưa quý vị và các bạn, từ niềm đam mê chơi gà rừng cảnh, anh Lê Đỗ Trinh, phường Đông Cương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã thuần chủng và phát triển được trang trại nuôi gà rừng tai trắng. Đến nay, trang trại của gia đình anh đã phát triển được hơn 3.000 con gà, cho lợi nhuận 50 triệu đồng mỗi tháng. Chỉ cần nghe tiếng huýt sáo của chủ, cả đàn gà rừng chạy tập trung đến kiếm mồi. Đây là một trong những cách anh Trinh thuần hóa con gà rừng, tạo thói quen ăn uống cho vật nuôi. Thuần hóa những cái con gà rừng ban đầu rất là khó, nhưng mà mình nghĩ ngoài thị trường chưa có ai đưa con này nuôi phát triển kinh tế, cho nên chính vì cái động lực, cái thứ nhất là mình thích cái sự trải nghiệm khó khăn, cái thứ hai mình thích cái sự độc đáo, cái thứ ba là mình thích cái sự giá trị của con gà rừng này. Năm 2013, trong một lần đi tham quan vườn bách thú, nhìn thấy con gà rừng, anh Trinh đã rất thích. Cũng từ đó, anh nảy sinh ý định nuôi giống gà này để kinh doanh. Tận dụng lại mảnh đất vườn của gia đình, anh vay hơn 100 triệu đồng mua 30 đôi gà giống về nuôi thử nghiệm. Ban đầu, do chưa có kinh nghiệm nên những con gà giống sau khi nuôi được một thời gian ngắn thì chết không rõ nguyên nhân. Sau lần thất bại đó, anh đã quyết định vay mượn thêm vốn, dành thời gian để nghiên cứu về những thuộc tính và cách nuôi gà rừng mới thành công. Yếu tố quan trọng nhất để thuần hóa cái con gà rừng này, cái thứ nhất là phải nuôi chuồng thật rộng. Cái thứ hai là tạo được các cái cảnh quan sinh thái giống như hoang dã, giống tự nhiên, cho nên con gà rừng nó thích nghi rất là nhanh. Theo kinh nghiệm của anh Trinh, gà rừng tai trắng ưa nuôi thả tự nhiên và có không gian rộng rãi để gà phát triển. Thức ăn của gà rừng chủ yếu là các phế phẩm nông nghiệp nên có thể tận dụng được từ gia đình như rau xanh, cơm thừa, lúa, ngô. Gà rừng cũng ít dịch bệnh hơn các loại gà ta. Do tập quán gà rừng ở trên cây bay nhiều nên cần phải quây chuồng trại bằng lưới thép chắn. Khi số lượng gà ổn định, anh Trinh đầu tư mua máy ấp trứng về sản xuất con giống để bán. Gà rừng giống sau khi ấp nở sẽ được nuôi khoảng 2 tháng rưỡi, có thể xuất bán với giá 500.000 đồng một đôi. Gà nuôi từ 12 đến 14 tháng có thể đạt trọng lượng 1,2 kg trên một con, bán làm cảnh với giá từ 1,5 đến 2 triệu đồng một con. Trung bình mỗi tháng, anh xuất bán ra thị trường từ 250 đến 300 con giống, chục con gà cảnh trừ chi phí, thu lãi 50 triệu đồng. Cái định hướng trong tương lai thì mình cũng thứ nhất là mình có huy động thêm nguồn vốn hoặc là kêu gọi thêm cái sự đầu tư mình mở rộng hơn, mang cái con gà rừng này đến nhiều hơn đối với bà con chăn nuôi trên toàn quốc, người ta phát triển. Mong muốn là đưa cái con này vào cái khu mà nó gắn với cái vấn đề tham quan du lịch. Với kinh nghiệm của mình, anh Trinh còn viết sách kỹ thuật chăm sóc gà rừng để chia sẻ cho những hộ dân trong và ngoài tỉnh muốn làm mô hình này. Ngoài ra, anh còn giới thiệu trang trại nuôi gà rừng tai trắng của mình trên các trang mạng xã hội, qua đó anh xuất bán ra thị trường cả nước. Thưa quý vị và các bạn, những năm qua cùng với việc tạo điều kiện thuận lợi để các hộ gây nuôi động vật hoang dã trên địa bàn hoạt động, các cơ quan chức năng của tỉnh Thanh Hóa cũng đã tăng cường các biện pháp quản lý để hạn chế vi phạm trong lĩnh vực hoạt động này, góp phần tạo công việc làm, tăng thu nhập cho nhiều hộ gia đình, giảm áp lực săn bắt các loài động vật hoang dã trong tự nhiên. Hiện nay trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa có 130 cơ sở gây nuôi động vật hoang dã với số lượng 11.548 cá thể. Trong đó có 94 cơ sở gây nuôi các loài nguy cấp, quý, hiếm, loài thuộc các phụ lục CITES như rắn hổ mang, rùa câm, cầy voi mốc, cầy voi hương. 36 cơ sở nuôi loài thông thường như nhím, gà rừng, hươu sao, dúi, lợn rừng. Đây là những loài có giá trị kinh tế cao trên thị trường, nhưng số cá thể trong tự nhiên lại đang có xu hướng giảm sút. Nếu không quản lý chặt chẽ các cơ sở gây nuôi này, sẽ dễ xảy ra hiện tượng lợi dụng đưa các cá thể động vật hoang dã ngoài tự nhiên vào trại nuôi, thu lợi bất chính, tăng nguy cơ săn bắn, bẫy bắt động vật hoang dã trái pháp luật. Chính vì vậy, tất cả các cơ sở nuôi đều được lực lượng kiểm lâm và chính quyền các địa phương cấp sổ theo dõi, quản lý chặt chẽ theo đúng quy định của pháp luật. Trại chúng tôi thì được cơ quan kiểm lâm tỉnh Thanh Hóa cũng như là hạt kiểm lâm thành phố Thanh Hóa quản lý cái này. Về cái vấn đề như là sinh sản này, ấp nở này, xuất bán này cũng được rất là thuận lợi. Về cái vấn đề thủ tục, cơ quan kiểm lâm cũng tạo điều kiện là chứng thực và quản lý về cái vấn đề xuất nhập trong cái vấn đề mua bán động vật đối với con gà rừng này. Cho nên cái việc mua bán thì diễn ra rất là thuận lợi. Đấy, thì rất là tốt, ổn định trong rất là nhiều năm. Chúng tôi cũng xác định rằng là tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương, các ngành chức năng để tuyên truyền cho người dân các cái quy định của pháp luật nói chung về quản lý động vật hoang dã, chỉ đạo kiểm lâm địa bàn để làm tốt, bám sát địa bàn, làm tốt cái công tác kiểm tra giám sát, khuyến cáo đối với gia đình thì tìm hiểu cái
cái xu thế của thị trường để chúng ta phát triển kinh tế là cho nó phù hợp với quy mô của hộ gia đình, như là cái diễn biến của thị trường.